Chào các bạn. Mấy hôm nay mình khá là bận rộn bởi vì mình có quá nhiều thứ để học. Một ngày nhiều khi mình ngủ chỉ có khoảng 3 giờ đồng hồ. Và các bạn biết rồi, cho dù là chúng ta ăn uống có đầy đủ cách mấy, chúng ta làm gì chẳng có hay cách mấy, mà nếu ngủ không đủ thì nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe. Sức khỏe mình thì hiện giờ vẫn tốt, nhưng nhan sắc thì lại có vấn đề. Vì vậy mà các bạn muốn trẻ khỏe đẹp thì các bạn nên ngủ cho đủ giấc. Và không biết rằng lời khuyên này là dành cho các bạn hay là dành cho mình đây nữa. Hôm nay mình chia sẻ về bệnh hen suyễn hay còn gọi là hen phế quản. Đây là một bệnh mãn tính của đường hô hấp. Và chúng ta vẫn thường nói rằng hen suyễn có tính di truyền hoặc là hen suyễn là do cơ địa dị ứng. Mình thì mình thấy rất nhiều trường hợp bị hen suyễn do những khuẩn hô hấp mà tái đi tái lại. Nhất là trẻ em á, khi mà chúng ta chữa không dứt điểm á, cái căn bệnh viêm đường hô hấp nào đó thì nó dễ dẫn đến hen suyễn. Và những cái trường hợp mà phải sống trong cái môi trường ô nhiễm, khói thuốc, khói bụi hoặc là hóa chất cũng dễ dẫn đến hen suyễn. Và những người hen suyễn thì các bạn thấy thở rất là khó, hơi thở ngắn, thở khò khe, nhất là cái hơi thở ra rất là khó, hay gây tiếng rít. Lồng ngực thì nghe nặng và ho rất nhiều, nhất là về đêm. Từ 3 giờ đến 5 giờ sáng ho lại càng nhiều, bởi vì đó là giờ của phổi. Và những cái lúc mà thay đổi thời tiết thì rất là dễ bị hen suyễn, nó tái lại. Khi mà đàm nhớt nhiều, nó tích tụ lại, làm cho mình cứ nghe vướng gì ở trong cổ họng á, và mình cứ tằng hắng, và cứ nghe nặng nề cái lồng ngực lắm. Và những người bị hen suyễn á, thì lúc nào cũng đem theo người một cái chai thuốc xịt. Mỗi khi lên cơn thì các bạn xịt vào, phế quản nó giãn ra, các bạn sẽ thấy dễ thở hơn. Tuy nhiên nếu các bạn dùng hoài thì phế quản nó co giãn đến một cái lúc mà nó giãn ra mà nó không co lại được, thì lúc đó nó lại dễ dẫn đến những cái trường hợp bị nhiễm khuẩn. Trước khi mình chia sẻ về cách điều trị thì mình muốn nhắc với các bạn một vài điều. Hầu hết những cái bệnh của chúng ta đều bắt nguồn từ cái đường tiêu hóa. Bệnh suyễn cũng vậy. Khi chúng ta ăn uống không tiết chế, ăn uống không điều độ như thế nào đó, nó dẫn đến cái rối loạn tiêu hóa, nó gây ra đàm. Và cái đàm đó nó tích tụ lâu ngày, nó làm tắc phổi, gây ra khó thở. Và khi mà phổi nó bị suy yếu thì nó lại dẫn đến thận cũng bị suy yếu. Thận bị suy yếu thì nó lại không nạp đủ khí để mà nuôi cơ thể. Và cái khí lại đưa lên, lại gây ra khó thở. Vì vậy mà để giải quyết thì ngoài cái việc làm sáu vùng phản chiếu hệ bạch huyết, chúng ta cũng nên làm ngũ hành tương sinh. Mình đã có video chia sẻ về hai cái giảng thuật này. Ngũ hành tương sinh thì chúng ta sẽ dùng cây quay giò, chúng ta tô màu vào cái vùng. Thứ nhất là can nè, nằm ở bên phải, tim bên trái, rồi bên phải, tỳ ở bên trái, phế ở hai bên cánh mũi. Và thận thì chúng ta có thể tác động vào cái vùng mũi này, đây là tam giác thận, hoặc là cái vùng huyệt 300 ở trên trán, bên trái rồi bên phải. Các bạn có thể xem lại video này để chúng ta thực hiện rõ hơn. Sau đó
chúng ta sẽ dùng cái giò, chúng ta tô màu hoặc là chúng ta gạch vào những cái vị trí phản chiếu của phổi cũng như là vùng họng. Chúng ta gạch vào vùng mũi nè, đây là vùng họng nè, vùng tim nè, và ở hai bên cánh mũi là vùng phổi của chúng ta nè. Chúng ta tác động vào, rồi chúng ta cũng tác động vào vùng trán. Trên trán của chúng ta cũng có một cái phản chiếu của cơ quan nội tạng, phổi ở ngay trên trán. Sau khi chúng ta gạch vào cái vùng phổi, vùng phản chiếu, thì chúng ta sẽ dùng cây lăn, chúng ta lăn vào những cái vùng phản chiếu đó. Cái cây lăn này nó rất là tiện. Chúng ta khi lăn trên mũi như thế này là chúng ta lăn vào vùng họng nè, vùng tim, vùng phổi. Chúng ta lăn vào vùng phổi ở hai bên, rồi chúng ta lăn vào vùng phổi ở trên trán. Chúng ta cũng lăn vào cả cái vùng họng ở hai bên dưới lỗ tai nè. Chúng ta lăn vào cái vùng họng ở hai bên. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ huyệt. Hôm nay mình đặc biệt giới thiệu với các bạn chỉ một bộ huyệt thôi, và vì vậy mà nó khá dài. Nó tập trung hầu hết những cái huyệt mà liên quan đến cái hen suyễn. Và các bạn đừng lo khi bộ huyệt quá dài, bởi vì nếu chúng ta có lỡ quên một huyệt nào, hoặc là chúng ta có đánh không chính xác một cái vị trí huyệt nào đó, thì nó cũng còn rất nhiều những cái huyệt khác nó sẽ có tác dụng chữa trị. Bộ huyệt mình giới thiệu hôm nay gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 300 thuộc về thận. Nó nằm ở trên cái đường đi ngang qua 3/4 mé trên của trán và mé trong tròng đen con mắt kéo lên bên trái, bên phải. Thứ hai là huyệt số 1. Đường cong hai bên cánh mũi kéo lên giao nhau trên sống mũi. Đó là huyệt số 1. Kế đến là huyệt số 45. Từ ngay cái hõm ở mũi, chúng ta kéo ngang vào đến cái đường đi thẳng qua, cái đường thẳng đi ngang qua lỗ mũi. Đó là huyệt 45. Bên trái, bên phải. Nó nằm ở hai bên huyệt số 1 và nằm ở chệch xuống một tí. Cái đến là huyệt 37. Trung điểm của đường cong cánh mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống chỉ có ở bên trái. Huyệt 50. Chân mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống chỉ có ở bên phải. Huyệt 19 nằm ở dưới chân mũi. Đây là một cái huyệt giúp co giãn cơ và điều hòa tim mạch. Cái đến là huyệt 26, nằm giữa hai đầu mày. Đây là một cái huyệt mà chữa về những cái bệnh về đường hô hấp, chúng ta không nên bỏ qua, bởi vì nó có tác dụng chống co thắt, nó hạ đàm và nó cũng điều hòa tim mạch. Cái đến là huyệt số 3. Từ ngay hốc mũi, chúng ta kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Đây cũng là huyệt thuộc về phổi. Bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 61, nằm ngay hốc mũi. Bên trái, bên phải. Đây là huyệt có tác dụng giãn mạch và nó cũng điều hòa tim mạch, cũng như là có tác dụng hạ đàm. Cái đến là huyệt 467. Chúng ta sẽ bấm luôn tam giác phổi, tức là huyệt 61, 467 và 491. 467, từ huyệt 61 kéo lên là huyệt 467. Và từ huyệt 61 kéo thẳng lên, đó là huyệt 491.
chúng ta bấm cả hai bên. Kế đến là huyệt 28, từ ngay chân mũi kéo ngang qua. Và huyệt 130 là giao điểm của đuôi chân mày và đuôi mắt. Thì từ ngay huyệt 130 này chúng ta kéo xuống đến cái đường đi ngang qua chân mũi, đó chính là huyệt 28, bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 132, trung điểm của đường cong cánh mũi kéo ngang qua và từ đuôi con mắt kéo xuống. Đó là huyệt 132, có tác dụng long đàm, bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 275, từ ngay chân lỗ tai chết lên cho đến nằm ở dưới cái phần tóc mai, bên trái, bên phải. Huyệt 34, từ ngay đầu mày chết lên, bên trái, bên phải. Theo đồ hình thì đây là cái huyệt thuộc về đỉnh phổi. Huyệt 127 nằm ở hõm môi dưới. Cuối cùng là huyệt 22 nằm ở dưới huyệt 127 và nằm ở trên cái đường cong ụ cầm. Huyệt 22 và 127 này nó có tác dụng hành khí, bồi bổ khí lực. Sau khi bấm xong bộ huyệt thì chúng ta sẽ tác động vào những vùng đồng ứng. Những vùng phản chiếu trên khuôn mặt thì khi nãy chúng ta đã làm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tác động vào những cái vùng đồng ứng trên tay. Và chúng ta có thể lăn vào cái vùng cổ họng này, nếu chúng ta có cây lăn. Còn không thì các bạn có thể dùng cái que giò, chúng ta gạch tìm điểm đau để chúng ta tác động, hoặc là chúng ta có thể chà hai cái cổ tay lại với nhau. Chà hai cái cổ tay khi nào mà cho nó nóng lên. Rồi các bạn cũng lăn vào cái vùng lòng bàn tay. Các bạn thấy không? Các bạn lăn vào cái vùng lòng bàn tay. Rồi các bạn dây. Các bạn dây từ ở cổ tay nè, các bạn dây lên theo những cái đường. Các bạn dây theo những cái đường như thế này, nó tỏa ra từ ngay cổ tay. Các bạn dây gạch lên, các bạn vuốt từ đây, các bạn vuốt lên, vuốt tỏa lên theo những cái đường, tỏa ra theo cái ngón tay nè, nhất là ở ngay cái vùng giữa nè, cái vùng này nè, thì nó sẽ giúp cho chúng ta dễ thở ngay. Các bạn tác động vào, rồi các bạn tác động vào vùng bàn chân, vùng gan bàn chân. Các bạn cũng dây, ấn, lăn, vuốt như vậy. Sau đó chúng ta sẽ tác động vào cái vùng cổ họng nè. Bởi vì chúng ta đang bị ho mà, ho rất nhiều, thì chúng ta cứ tác động vào cái vùng cổ họng nè, vùng ngực nè. Vùng ngực thì ở ngay cái hõm, ở ngay ngực á, chúng ta dây ấn vuốt, chúng ta đập nhẹ vào. Và chúng ta cũng tác động vào cái vùng đối xứng ở mé sau lưng. Nếu có ai làm được thì tốt, còn không có thì các bạn có thể dùng cái que giò, các bạn gạch vào. Các bạn biết á, cái vùng dưới cái vùng C1 cho đến C7 đó là cái vùng T1 cho đến T12. Thì từ T1 cho đến T3 nó là những cái vùng liên quan đến cái phổi, và nó ảnh hưởng đến cái nó có tác dụng đến cái hen suyễn của chúng ta. Vì vậy mà các bạn cứ gạch. Các bạn không biết T1, T3 ở đâu hết, các bạn cứ lấy cái que giò nè, các bạn gạch vào cái vùng cột sống. Nếu các bạn có cây lăn, các bạn lăn thì rất tốt. Các bạn lăn cả hai bên lưng luôn, bởi vì đó là vùng phổi của mình mà. Sau khi lăn, các bạn dùng ngải cứu hoặc máy xích tóc, các bạn hơ vào những cái vùng phản chiếu trên mặt, hơ kỹ hai lỗ tai, hơ hai bàn tay, hai bàn chân, hơ vùng ngực và hơ cả vùng lưng. Đôi khi á, các bạn không cần bấm huyệt đâu,
các bạn chỉ cần làm những cái vùng phản chiếu đối với những trường hợp nhẹ nhẹ thì nó cũng giúp giải quyết được. Và nhất là chúng ta làm những cái vùng phản chiếu, những cái tác động đồng ứng và phản chiếu đó để chúng ta phòng ngừa. Chúng ta chỉ bấm bộ huyệt khi nào mà chúng ta lên cơn. Và các bạn biết là nếu mà mỗi ngày các bạn làm 12 động tác xoa mặt á, các bạn vuốt cổ nè, các bạn ngăn ngừa, các bạn vuốt trên mặt, tác động vào phổi, tim. Mình có học một cái chiêu này của thầy Lý Phước Lộc để trị hen suyễn á. Thầy dạy như thế này, nắm cái bàn tay lại như thế này nè, và vuốt từ cái vùng này nè, từ ngay cái đầu chân mày vuốt xuống, cong theo cái độ cong xuống đến ngay đây. Đây là cái vùng nó đi ngang qua nè, cổ họng nè, tim nè, phổi nè. Chúng ta vuốt, và chỉ cần vuốt ở bên trái thôi. Chúng ta vuốt. Mình thì mình cũng ít làm như thế này, mà mình sẽ vuốt cả hai bên mũi, vuốt như thế này cho nó nóng lên hai bên cánh mũi, là nó tác dụng rất tốt đối với phổi. Mỗi ngày các bạn mà bị những cái bệnh về đường hô hấp, các bạn bị viêm phổi, viêm mũi, viêm xoang hay là bị hen suyễn, các bạn đều tác động như thế này. Các bạn sẽ thấy một thời gian cái bệnh nó biến mất mà các bạn không hay. Mỗi ngày á, các bạn sẽ bấm bộ huyệt, chỉ cần một lần thôi cũng được. Nếu các bạn siêng, các bạn có thể bấm ngày 2 lần. Không biết mình đã có nói chưa, là khi mà bấm huyệt các bạn nhớ là dùng cái đầu que giò nè, các bạn chấm vào cao, dầu cù là các bạn dây. Hoặc là các bạn nếu là buổi tối á, thì các bạn không dùng dầu cù là cũng được, các bạn dây ấn xong các bạn dán cao su bát vào để qua đêm. Các bạn nhớ dùng kỹ thuật ấn nhúng 3 cái hoặc là dây 30 vòng. Mình cứ hay sợ là quên nhắc với các bạn về những cái kỹ thuật đó. Mình hy vọng là các bạn sẽ áp dụng thành công những cái chia sẻ của mình. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện trận. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.